tiếng Hoa đi. Tiếng Hoa. Makes me happy. Làm em vui. Làm em vui, làm em cười. Và cuối cùng thì còn có mình, mẹ anh Chí với lại anh Chí. Và cuối cùng là mẹ anh Chí cũng bị bệnh mất luôn. Xin chào các bạn, James đây. Hôm nay là lần đầu tiên James qua Quảng Nam và ăn thử món ăn Trung Hoa. Quảng Nam có một món ăn rất đặc biệt, đó là món mì. Em được biết món ăn này thông qua một người bạn. Em đang đợi người đàn ông đó. Xin chào. Có những ngày tôi chợ lớn downtown. Em không biết, em không biết tiếng Hoa. Nghĩa là chào mừng chị em đã tới với chợ lớn. Xin chào chị. Xin mừng. Ok, đợi lâu chưa? Không lâu, khoảng 1 năm thôi. Một phút thôi. Ok. Nghe nói là ở đây và quận này có một món ăn đặc biệt, đó là món ăn mì. Nhưng thì em hy vọng chị có thể dạy cho em về món ăn đó. Thì hôm nay chị sẽ dẫn cho em đi ăn một cái tiệm mì này. Thì bình thường á là người Hoa tụi mình là sẽ có mì trứng. Nhưng mà cái tiệm này nó sẽ có một cái loại mì rất là đặc biệt, gọi là mì Ý. Mì Ý ở đây không phải là mì Ý của Italy đâu, nhưng mà nó là mì Ý của người Phúc Kiến. Nó sẽ hơi đặc biệt một chút xíu, người ta hay gọi là mì E Phu á. Mì An Phú. E Phu. E Phu. Ở chợ lớn của mình á là sẽ có rất là nhiều những cái quán hủ tiếu mì giống như vậy. Nhưng mà chỉ có tiệm này mới có thêm một món mì Ý nữa. Cho nên lát sẽ thử cả hai luôn. Đây là cái menu nha. Đây là menu. Nhưng không phải bằng tiếng Việt. Nó là tiếng Hoa. Thì đa số người Hoa của một chợ lớn thì người ta sẽ thích để những cái tên này nha. Bây giờ sẽ dạy cho em order bằng tiếng Hoa đi. Tiếng Hoa? Tiếng Quảng Đông. Nhưng em chỉ biết ni hao thôi. Lễ hổ. Lễ hổ. Lễ hổ là A Ý lễ hổ. A Ý lễ hổ. A Ý lễ hổ là ý nghĩa là gì? Con chào gì? Con chào chị. Ok. Rồi, bây giờ mình sẽ bắt đầu học từ vựng nha. Mì sẽ là mìn. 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 Con chào gì? Con chào chị. Cho con một tô mì. Một tô mì. Y lê hổ. A Ý lê hổ. A Ý lê hổ. Tỷ. Tỷ giật. Tỷ ngọ. Dắt. Dắt. Y mì. Dắt uốn với miền cũng được. Dắt uốn. Dắt uốn y miền. Dắt uốn miền. Yes. Ok chưa? Chị cũng đang muốn chia sẻ với James là thật ra là ngoài cái đặc biệt ở đây á, thì ở đằng sau cái quán này nó cũng có một cái câu chuyện khá là tình nghĩa. Cho nên em có muốn lại đó nói chuyện với cô không? Em muốn nói thử nhưng muốn đi với nhau. Hello Duyên. Chị Mai là anh chị. Ai lấy hổ. Tê ngó dắt. Uốn ý miền. Dắt uốn miền. Xịt chạp bà phải có đầu làm. Cô nói là muốn ăn thập cẩm hay là sườn hay là bò kho, tại vì ngoài những cái món thập cẩm này ra thì dì cũng có sườn kho với bò kho. Con muốn hỏi tại sao quán này tên là Tuyền Ký. Tuyền Ký. Tại sao tên là Tuyền Ký mấy chục năm rồi. Chị lấy từ từ truyền cây đây là cây con mẹ. Truyền cây á, chị truyền cây luôn là chạy. Anh chị á, anh chị phải trò truyền cây Có nghĩa là
Cái quán này á là hồi xưa là bán từ thời ông nội. Xong rồi ông nội mới có sinh một người con trai ra, thì cái người con trai đó tên là Tuyền. Cho nên mới đặt tên cho cái xe này là Tuyền Ký. Thì người Hoa á, mỗi khi mà đặt tên trên mấy cái xe mì á là sẽ có thêm chữ ký vô nữa. Ví dụ như là tên là Tuyền thì mình sẽ là Tuyền Ký. Ví dụ nếu như mà James mà mở hủ tiếu thì nó sẽ là James Ký. Ok. Còn muốn hỏi cô đã mở quán này từ năm nào? Mấy chục năm rồi. Nó sắp bị điện nó nhậu rồi. 50 mấy năm rồi đó. Có nghĩa là trước giải phóng này nọ. Đúng rồi đó. Cô bán mấy tô một ngày? Nhưng mà Sam đó kỹ đâu muốn nhá nhặt à? Sam to cái sập bữa nay. Mấy chục tô. Mấy chục tô. Quán này mở cửa lúc mấy giờ? 5 giờ. 5 giờ đến mấy giờ? 12 giờ. 12 giờ. Đây là một quán bán khuya, nếu như mà sau này mà có nửa đêm mà có đói bụng thì cứ ra đây. Đúng rồi. Câu hỏi cuối cùng là một tô bao nhiêu tiền? Một tô bao nhiêu tiền nhỉ? 50, 55. 55. Rất rẻ. Rẻ à? Rất rẻ. Rẻ à, không khổ hoài ha. Dạ, cảm ơn cô. Nói cảm ơn. Có trẻ. Có trẻ có ai có trẻ. Có trẻ ai? Có trẻ ai. Thì bây giờ đây là mì trứng bình thường, đây là mì, còn đây là cái mì Ý mà chị nói nè. Thì cái này là mì bình thường. Dạ. Cái này là mì Ý. Đúng rồi, mì Ý. Thì thông thường á ở người Hoa tụi chị á là em có thể dùng hai loại mì này ăn chung với nước trong mà lại thập cẩm, giống như vậy là có đầy đủ thịt, hải sản, rồi viên đồ các kiểu. Còn không thì em có thể ăn chung với sườn kho. Ở đây chị có kêu hai cái chén mình ăn chung với nhau nha. Thật ra sườn kho ở đây á là họ sẽ ăn sườn và chấm với cái này, muối tiêu chanh. Còn mì thì em có thể ăn thử mì trứng hoặc mì này, em ăn thử và cái nào thích hơn. Vì mì Ý là đặc biệt thì em muốn ăn thử mì Ý trước. Ok, để chị trộn lên nha. Thông thường á thì những cái món ăn người Hoa là cái này gọi là tinh túy này em. Tinh túy? Yeah. Tinh túy cái này là gì? Kiểu người ta gọi là tép mỡ. Tép mỡ? Em ăn qua tép mỡ chưa? Em không biết tép mỡ là gì. Đây là chỉ có street food mới có thôi. Hoặc là những cái nhà hàng mà gọi là thuần Quảng Đông mà có. Nhưng mà thật sự thì cái này là mỡ heo nhưng mà người ta chiên lên. Mỡ heo. Chiên lên. Mỡ heo. Yeah. Em hiểu. Thì so với cái mì này á, cái này nó sẽ hơi dai một chút. Ok, let's go. Eat như vậy. Đúng rồi, còn nếu như mà em thích như vậy, ăn như vậy đúng không? Ăn như vậy, còn nếu mà em thích ăn cay á thì bỏ thêm một chút sa tế vô. Okay. Trước khi thêm cái này em muốn ăn bình ăn thường. thử cái đó. Đây nè, thêm một miếng này nữa. Thấy sao? Trong những món ăn em ăn, có một số món ăn khi mới ăn makes me happy. Làm em vui. Làm em vui, làm em cười. Yeah. Món ăn này làm em cười. Wow. Vì bây giờ em rất đói bụng. Perfect meal. Really? Rất tuyệt vời, rất hợp lý. Ok, so bây giờ em sẽ ăn thử cái này đi. Chỉ cần múc ra thôi. Súp này. Cái súp này á, nó sẽ hơi sệt một chút xíu. Thì thường thì em có thể ăn thử cái này chung với cái súp này cũng được. Yes. Thông thường á, những cái sườn kho á, là sẽ chấm với muối tiêu chanh nha. Người Hoa thì chị là đa số ăn giống vậy. Còn cái này thì nó chỉ là nước súp thanh nấu với xương heo. Món này giống như có ngoài thịt
thịt heo, có hải sản và tofu. Có tàu hũ nè. Đó. Xong rồi sẽ có tôm. Còn cái này gọi là mực giò. Mực giò. Mực giò cũng là một trong những cái món gọi là truyền thống của người Hoa. Thì mực khô này á, cái loại mực giò này nó cũng đặc biệt lắm, là họ phơi khô con mực thì nó sẽ thành mực khô, và sau đó họ đi ngâm ngược lại với một loại nước cho, thì nó sẽ có một cái độ dai dai giòn giòn. Em ăn thử đi. Tại sao chị biết như vậy về, nếu em phải giới thiệu món ăn Hàn Quốc thì em có thể suy nghĩ là em chỉ nói được đây là hải sản, đây là mì. Nhưng chị biết nói nhiều lắm. Tại chị là gì, chị lớn đâu sao mày đó. Em đã sống ở Việt Nam 16 năm rồi, nhưng đây là lần đầu tiên em mới ăn món ăn này. Ồ, vậy luôn á hả? Thì bây giờ em thấy rất buồn vì... Ước gì biết sớm hơn. Đúng rồi. Cái loại mì này á thì sẽ gọi là mì trứng. Thì mì trứng thì ở đâu em cũng có thể ăn được. Đây là mì trứng. Đây là mì trứng, có nghĩa là mì được làm từ bột mì và trứng. Nó là một trong những cái loại mì của người Hoa rất là nổi tiếng. Sao vậy? Nói chung là mùi vị nó sẽ hoàn toàn khác nhau đúng không? Không nhiều. Nhưng mà thực chất là nó làm từ một loại mì thôi. Mì Ý này á là người ta sẽ dùng loại mì này chiên lên. Có loại mì này khi mà ra thì nó sẽ hơi có bột này nọ, là mì sống. Rồi sau đó họ sẽ luộc nước sôi để trụng nước sôi lên, rồi sau đó họ sẽ chiên lên. Thì khi mà họ chiên lên thì nó sẽ giống một cái bánh giống như vậy. Rồi sau khi mà mỗi lần mà em kêu á thì họ sẽ luộc lại thêm một lần nữa. Thì nó cũng giống nhau nhưng mà nó là thêm một bước làm khác, thì nó sẽ ăn hai cái khẩu vị gần như là hoàn toàn khác nhau. Món này cũng ngon và món này cũng ngon, nhưng theo em món này ngon hơn. Đương nhiên chị cũng thích món này. Em ăn thử cái này đi. Cái này em không thử là hơi bị tiếc luôn đó. Squid, right? Yes. Xem bình thường em ăn mực là nó sẽ màu trắng đúng không? Dạ đúng rồi. Hello. Mỗi khi mà em ăn street food ở đây thì lo sẽ gặp mấy bạn như vậy. Dễ thương lắm. Chị thích con chó. Sao? Cảm giác nó là sao? Nó hơi giống như là jelly đúng không? Thật ra hai cái cô mà hồi nãy em thấy á không phải là chủ quán. Ai là chủ quán? Hồi nãy có một cái anh tên là Trí á. Thì anh đó thì em thấy anh đó sẽ hơi ít nói chuyện một chút xíu. Cái quán này là mở từ thời ông nội của anh Trí. Thì khi mà ông nội của anh Trí mở ra cái quán này thì sẽ dùng tên con trai, tức là ba anh Trí để đặt tên. Thì tên là Tuyền Ký. Anh Trí là con trai của cái chú Tuyền Ký này. So, tại sao biết? Thì chị ăn ở đây, chị nói chuyện với họ chị biết. Hai cô này là người làm của cái tiệm này. Và làm có nghĩa là từ cái lúc mà anh Trí còn bồng trên tay rất là nhỏ luôn. Một câu chuyện rất là buồn đó là hai anh chị của anh Trí là bị tai nạn mất. Có nghĩa là người chị là sẽ bị mất trước, sau đó là đến năm sau là đến anh trai của anh Trí mất. Có nghĩa rồi sau đó là đến năm sau nữa, có nghĩa là 3 năm liên tục là tới 3 anh Trí mất. Và cuối cùng thì còn có mình mẹ anh Trí với lại anh Trí, và cuối cùng là mẹ anh Trí cũng bị bệnh mất luôn. Cho nên cái gia đình của anh này á là có nghĩa là gia đình của cái xe hủ tiếu này là chỉ còn có một mình anh Trí thôi. Nhưng mà em cũng biết á, thật ra nếu mà em có chú ý á, thì anh Trí ảnh sẽ không có được gọi là lanh lợi lắm. Đáng lẽ hai cô này chỉ là người làm thôi, nhưng mà sau đó thì hai cô này thấy thương quá, xong rồi mới bắt đầu tiếp tục cái xe hủ tiếu mì này. Đó, xong rồi bán giống vậy, sau đó thì nuôi ảnh. Rất buồn. Ok, thì chị rất là cảm động cái câu chuyện này. Tại vì sao? Tại vì thật ra thì hai cô này có thể đi kiếm một cái công việc khác gọi là thoải mái hơn, nhưng mà hai cô này không bỏ ảnh ở đây. Em cũng cảm động với story của chị. Thì ở đây á, là thông thường á, là
bán 5 giờ chiều tới đến 12 giờ đêm là mấy cô sẽ dọn. Thì anh Chí á, là do ảnh không có được nhanh nhẹn á, thì ảnh chỉ đơn giản gọi là phụ bưng xong rồi rửa chén rồi, thì hai cô chủ yếu là bán. Vì hai cô rất hiền. Đúng rồi. Món ăn này cũng rất ngon. Yeah. Với lại chị cảm thấy được là những cái quán như thế này nên được mọi người ủng hộ nhiều. Món ăn này rất đặc biệt. Món ăn này làm em cười. thì em muốn cho món này 10 điểm. Được 10 điểm luôn. Rất hợp lý với my mouth. Tiếc là vì em có nhiều bạn Hàn Quốc thì không thể ăn món ăn Việt Nam. Vì rất lạ với món ăn Hàn Quốc. Nhưng chắc là món này là rất hợp lý với bạn của em. Thì em muốn mời bạn của em để ăn thử lại. Và em cũng rất cảm ơn chị đã giới thiệu món ăn rất ngon. Không có gì. Vậy còn món này thì em chấm bao nhiêu? Mì Ý là 10 điểm. Mì Trường cũng ngon nhưng không thắng mì Ý được. Thì 8,5 hay là 9. Wow. Em nghĩ là 8,5. Vậy nước súp là em thích cái này hơn? Như em đã nói rồi, nếu có thịt bò, thịt heo và hải sản thì em sẽ chọn thịt. Thì em nghĩ món này, súp này ngon hơn. Súp này là 9 điểm, súp này là 8 điểm. Cũng ngon. Toàn bộ là trên trung bình. Các bạn ơi, hôm nay James thấy món này rất chiwi. Nếu các bạn muốn ăn giống như James thì nhớ đến hẻm số 3 Phú Đổng, Thiên Vườn, phường 11, quận 5 nhé. Và nhớ đến xem để đệm đói bụng tuần sau nhé. Tạm biệt. Từ đầu tiên. Đầu tiên là số 1 là dắt. Dắt. Một tô mì có nghĩa là dắt cuốn mìn. Dắt cuốn mìn. Còn một tô mì Ý có nghĩa là dắt cuốn y mìn. Dắt cuốn y mìn. Ai lễ hổ. Ai lễ hổ. Dắt cuốn. Dắt cuốn y mìn. Dắt cuốn mìn. Dắt cuốn y mìn. Dắt cuốn mìn. Yeah. Ok. Thực tập một lần nữa. U lễ hổ. Ai lễ hổ. Ai lễ hổ. Ai lễ hổ. Bế ngọm. Dắt y mìn. Dắt cuốn y mìn.